Hello, xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay một ngày đang làm việc của mình thì có một bạn tên là Ngọc Sơn. Bạn ấy có điện cho mình và nói: anh ơi, anh có thu lại máy không ạ? Tối em cầm qua. Mình cũng có hỏi rằng máy bị làm sao mà em lại bắt lại vậy. Thì bạn ấy bảo rằng hôm nay điện thoại em rơi từ tầng 3 xuống, vỡ nát hết rồi anh ạ. Giờ máy không hiển thị gì nữa rồi. Với tinh thần khắc phục lỗi cho khách hàng, mình có vào bạn ý, tôi cầm qua mình kiểm tra xem còn xử lý được không. Và buổi tối hôm nay đây, mình cũng đã nhận máy của bạn ấy rồi. Kiểm tra qua hình thức thì mình thấy cây này bị vỡ kính rồi. Màn hình thì không lên gì, bị bung hết gioăng màn rồi. Bên trong máy rất là bụi bẩn nhé. Mở ốp ra còn thấy mặt lưng cũng đã vỡ nát hết rồi mọi người ạ. Chiếc máy này mình đoán cũng đã rơi vỡ trước đó rồi. Trên phần camera cũng không còn lớp kính bảo vệ. Vì đây là một cây máy mình nhận vỡ màn hình nên mình không kiểm tra được chức năng bên trong. Gửi máy đến bạn Sơn có bảo với mình rằng nếu khắc phục được, anh chỉ cần thay màn, thay mặt sau và thay pin cho em là được rồi anh ạ. Giờ thì mọi người cùng mình bắt tay vào khắc phục cái máy này nhé. Khi mở máy ra, việc đầu tiên mình cần làm là tháo màn. Trước khi tháo màn, mình cần tháo cáp pin trước để tránh tình trạng chập rồi dẫn đến lỗi hỏng các linh kiện của máy. Bạn Sơn có nói rằng em làm tại công trình rất là bụi bặm, bụi cám bay vào trong máy hết rồi anh ạ. Có xử lý được không anh? Mình cũng chưa biết trả lời với bạn ấy như thế nào. Thôi thì cứ bắt tay vào làm tận tình cho em ý. Tiếp đến mình cần tháo pin ra để vệ sinh bên trong. Thì mình thấy trong 6 năm làm điện thoại của mình thì đây là một cây máy mình nhận với tình trạng vỡ nát gần như là 90% rồi và rất là bụi bẩn. Vậy nên mình cần phải vệ sinh từng bộ phận, loại bỏ hết phần keo xung quanh viền máy, nhấc cụm Face ID và cam sau sang một bên để không làm ảnh hưởng trong quá trình dọn dẹp. Rồi tới phần thay pin thì mình cần tách cáp pin ra khỏi phôi pin cũ mọi người nhé. Công đoạn này mọi người lưu ý làm chậm và cẩn thận vì cáp pin khá mỏng và yếu. Khi lấy được cáp pin ra rồi thì mình vệ sinh và hàn vào phôi pin mới thôi. Hàn pin thì mình để nhiệt từ 250 đến 300 độ C và dùng thước chuyên hàn chân pin mọi người nhé. Hàn xong thì dán siêu pin và fix phần trăm pin thôi. Fix pin thì mình hay dùng bút CHA, dòng bút này rất dễ dùng và ổn định. Tới công đoạn thay lưng thì lưng cây máy này cũng vỡ hết rồi nên việc cạy bỏ lớp lưng cũ rất đơn giản. Sau mỗi công đoạn mình đều vệ sinh thật kỹ để khi thay thế linh kiện sẽ được bền hơn. Vệ sinh xong ta chỉ việc ra keo và ốp tấm lưng mới vào thôi ạ. Trong khi chờ keo khô mình sẽ đi vệ sinh từng bộ phận còn lại. Cụm Face ID rất dễ hư hỏng nên mình cần tránh tay chạm phải cụm cảm biến bảy màu. Cam sau bám rất nhiều bụi bẩn. Nghi bụng mình báo với bạn ấy cam này hỏng rồi, mình thay cam mới lấy ra gốc cho để kiếm chút đỉnh, chắc bạn ấy cũng không biết đâu. Vui với mọi người chút thôi. Cam sau của bạn ấy cũng đã vỡ mất một mắt rồi, mình thay hộ bạn ấy luôn. Màn hình thì mình cũng đã chuẩn bị sẵn, chỉ đợi lắp vào thôi ạ. Mọi thứ cũng đã dần vào hoàn thiện, giờ mình chỉ việc lắp tất cả các linh kiện của máy vào là xong rồi. Những cái máy như thế này thường mình chỉ hỗ trợ khách hàng thôi, chứ không có công bao nhiêu đâu mọi người ạ. Nếu mọi người có yêu quý, tin tưởng có thể ủng hộ những sản phẩm bên shop mình sau. Khi lắp xong hoàn chỉnh cây máy rồi, mình dán luôn cường lực cho máy bạn ý dùng đỡ bị chảy xước màn hình. Và đây là chiếc điện thoại sau khi bước qua 7749 lần clear và repaint tại tay mình. Nó gần như là hoàn toàn lột xác so với lúc ban đầu mình nhận rồi. Không có password nên mình không kiểm tra được chức năng bên trong. Nhưng sau đó bạn Sơn nhận máy và cũng đã báo lại với mình mọi thứ đều ok rồi. Điện thoại mình cũng đã này thông báo của ngân hàng rồi. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của mình. Nếu ai thắc mắc hoặc cần mình hỗ trợ gì để lại comment hoặc inbox trực tiếp cho mình sẽ sẵn sàng giải đáp. Chào tất cả mọi người.